Chúng ta đã phát triển một hình thức học tăng cường sử dụng ví dụ về xe tự hành 6 trạng thái trên sao Hỏa. Hãy cùng xem xét nhanh các khái niệm chính và xem cách tập hợp các khái niệm này cũng có thể được sử dụng cho các ứng dụng khác. Một số khái niệm chúng ta đã thảo luận là trạng thái của một bài toán học tăng cường, tập hợp các hành động, phần thưởng, hệ số chiết khấu, sau đó cách phần thưởng và hệ số chiết khấu được sử dụng cùng nhau để tính toán lợi tức, và cuối cùng, một chính sách có nhiệm vụ giúp bạn chọn hành động để tối đa hóa lợi tức. Ví dụ, đối với quy tắc sao Hỏa, chúng ta có 6 trạng thái mà chúng ta đánh số từ 1 đến 6, và các hành động là đi sang trái hoặc đi sang phải. Phần thưởng là 100 cho trạng thái ngoài cùng bên trái, 40 cho trạng thái ngoài cùng bên phải và không ở giữa, và tôi đã sử dụng hệ số chiết khấu là 0,5. Lợi tức được cho bởi công thức này, và chúng ta có thể có các chính sách pi khác nhau chọn hành động tùy thuộc vào trạng thái bạn đang ở. Hình thức tương tự này của trạng thái, hành động, phần thưởng, v.v. cũng có thể được sử dụng cho nhiều ứng dụng khác. Hãy xem xét bài toán điều khiển máy bay trực thăng tự động. Tập hợp các trạng thái sẽ là tập hợp các vị trí và hướng có thể có tốc độ v.v. của máy bay trực thăng. Các hành động có thể là tập hợp các cách có thể để di chuyển cần điều khiển của máy bay trực thăng. Và phần thưởng có thể là cộng 1 nếu nó bay tốt, và trừ 1.000 nếu nó không cảm thấy thực sự tồi tệ hoặc bị rơi. Vì vậy, một hàm phần thưởng cho bạn biết máy bay trực thăng đang bay tốt như thế nào. Hệ số chiết khấu, một số nhỏ hơn một chút, có thể nói là 0,99. Và sau đó dựa trên phần thưởng và hệ số chiết khấu, bạn tính toán lợi tức bằng cách sử dụng cùng một công thức. Và nhiệm vụ của thuật toán học tăng cường sẽ là tìm ra một số chính sách pi của S, để khi được cung cấp đầu vào là vị trí của máy bay trực thăng S, nó cho bạn biết hành động nào cần thực hiện. Nghĩa là cho bạn biết cách di chuyển cần điều khiển. Đây là một ví dụ nữa. Đây là một ví dụ về trò chơi. Giả sử bạn muốn sử dụng học tăng cường để học chơi cờ vua. Trạng thái của bài toán này sẽ là vị trí của tất cả các quân cờ trên bàn cờ. Nhân tiện, nếu bạn chơi cờ vua và biết rõ luật chơi, tôi biết rằng có một chút thông tin khác ngoài vị trí của các quân cờ là quan trọng đối với cờ vua. Tôi sẽ đơn giản hóa nó một chút cho video này. Các hành động là các nước đi hợp lệ, có thể có trong trò chơi. Và sau đó, một lựa chọn phần thưởng phổ biến sẽ là nếu bạn cho hệ thống của mình phần thưởng là cộng 1 nếu nó thắng một ván cờ, trừ 1 nếu nó thua một ván cờ, và phần thưởng là 0 nếu nó hòa một ván cờ. Đối với cờ vua, thường thì hệ số chiết khấu rất gần 1 sẽ được sử dụng. Vì vậy, có thể là 0,99 hoặc thậm chí 0,995 hoặc 0,999. Và lợi tức sử dụng cùng một công thức như các ứng dụng khác. Và một lần nữa, mục tiêu là đưa ra một vị trí bàn cờ để chọn một hành động tốt bằng cách sử dụng chính sách pi. Hình thức này của một ứng dụng học tăng cường thực sự có một cái tên. Nó được gọi là quá trình quyết định Markov. Và tôi biết rằng nghe có vẻ như một thuật ngữ kỹ thuật phức tạp, nhưng nếu bạn từng nghe thuật ngữ quá trình quyết định Markov hoặc viết tắt là MDP, đó chỉ là hình thức mà chúng ta đã nói đến trong một vài video gần. Thuật ngữ Markov trong MDP hoặc quá trình quyết định Markov đề cập đến việc tương lai chỉ phụ thuộc vào trạng thái hiện tại và không phụ thuộc vào bất kỳ điều gì có thể đã xảy ra trước khi bạn đến trạng thái hiện tại. Nói cách khác, trong một quá trình quyết định Markov, tương lai chỉ phụ thuộc vào vị trí của bạn bây giờ, không phụ thuộc vào việc bạn đã đến đây như thế nào. Một cách khác để nghĩ về hình thức quá trình quyết định Markov là chúng ta có một robot hoặc một số tác nhân khác mà chúng ta muốn điều khiển, và những gì chúng ta phải làm là chọn hành động A, và dựa trên những hành động đó, một điều gì đó sẽ xảy ra trong thế giới. Hoặc trong môi trường, chẳng hạn như sự đối lập trong thế giới thay đổi, hoặc chúng ta có thể lấy mẫu một mảnh đá và thực hiện một nhiệm vụ khoa học. Cách chúng ta chọn hành động A là với chính sách pi và dựa trên những gì xảy ra trong thế giới, sau đó chúng ta có thể thấy hoặc chúng ta quan sát lại trạng thái của chúng ta, cũng như những phần thưởng mà chúng ta nhận được. Và vì vậy, đôi khi bạn thấy các tác giả khác nhau sử dụng một sơ đồ như thế này để biểu diễn quá trình quyết định Markov hoặc hình thức MDP.
Nhưng đây chỉ là một cách khác để minh họa tập hợp các khái niệm mà bạn đã học được trong một vài video gần đây. Vì vậy, bây giờ bạn đã biết một bài toán học tăng cường hoạt động như thế nào. Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ bắt đầu phát triển một thuật toán để chọn các hành động tốt. Bước đầu tiên hướng tới điều đó sẽ là xác định, và sau đó cuối cùng học cách tính toán hàm giá trị hành động trạng thái. Đây hóa ra là một trong những đại lượng quan trọng khi chúng ta muốn phát triển một thuật toán học. Hãy tiếp tục đến video tiếp theo để xem hàm giá trị hành động trạng thái này là gì.